Wanda là một cô bé 17 tuổi, xinh xắn, có sở thích vô rừng thổi sáo cùng bầy chim. Vốn sinh trưởng trong gia đình nghèo khó, nên từ nhỏ Wanda đã phải vất vả phụ mẹ làm việc kiếm tiền. Mẹ Wanda có một quán ăn nhỏ trong thị trấn, hàng ngày Wanda phải ra quán phụ mẹ bưng bê đồ ăn cho khách. Wanda, con bé này đâu rồi? Ra phụ mẹ nhanh lên, khách đông quá rồi. Con bê đồ ăn ra bàn số 10. Đây là đồ ăn của bàn số 7. Nhanh lên khỏi khách chờ lâu. Con lại mới vô rừng thổi sáo với bầy chim đấy à? Con mới học được bài rất là hay, lúc nào rảnh con sẽ thổi cho mẹ nghe nhé. Cô lo mà bưng bê đồ ăn cho khách nhanh lên, để ý khỏi bê nhầm đấy Wanda. Bên này bà chủ quán ơi, đồ ăn ngon quá, cho thêm 2 tô nữa đi. Wanda rửa đống chén, bác này nhanh lên, xong đi giao cho cô Tam 2 tô phở, chú Bảy 3 tô, cửa hàng ông chủ tô 5 tô. Giờ vắng khách mẹ mang đồ ăn về cho bà. Tối mẹ lên. 2 con ở lại trong quán, Wanda không vô rừng nữa đấy nhé. Dân mẹ. Trong thị trấn có một tên phú hào đầu trọc, mê mẩn sắc đẹp của Wanda, suốt ngày hắn cùng đàn con ở đi theo Wanda, quậy phá để nhà cô không làm được gì, phải đồng ý lấy hắn. Chị hai ơi, mấy tên phú hào đáng ghét lại đến kìa, chúng đứng chặn trước quán, không cho ai vô ăn, sau đó chúng kéo nhau vào quán quậy phá. Hê hê Wanda xinh đẹp đã suy nghĩ chưa, về làm thiếp ta, sẽ có người hầu kẻ hạ, tội gì phải vất vả cực thân. Cô mà không đồng ý, ngày nào ta cũng đến đây quậy, xem ai còn dám vào quán ăn không. Wanda hét lên đồ đáng ghét. Wanda thượng cẳng chân, hạ cẳng tay một hồi cho mấy tên đầu chọc dài trưởng, mặt mày toe tét. Chúng kéo nhau chạy, đuổi xong bọn đầu trọc. Chị hai trong quán nhé, em tập lại bài sáo mới nghe chim uyên hót hồi nãy. Tiếng sáo của Wanda cất lên du dương, làm cho khu vực xung quanh ai cùng tần ngần lắng nghe. Đang say sưa thổi sáo, tiếng sáo du dương khiến buổi chiều đang ồn ào của thị trấn nhỏ bỗng lặng như tờ. Xa xa xuất hiện một cỗ xe ngựa sang trọng đang đi đến, đấy là xe ngựa của một vị đại phu nhân, vợ của một đại quan trong triều. Đến gần Wanda, chiếc xe ngựa dừng lại, Wanda thì đang mải mê thổi sáo. Rứt bài sáo, Wanda nhìn thấy trước mặt mình là một vị đại phu nhân sang trọng. Ta thấy cô thổi sáo rất hay, ta muốn mời cô về nhà thổi sáo cho ta nghe một bản, ta sẽ trả tiền công hậu hĩnh cho cô. Thổi sáo có tiền ư? Mắt Wanda sáng lên, cô chưa từng nghĩ đến, đúng đam mê của mình. Wanda đồng ý luôn. Cô hỏi rồn rập, khi nào tôi có thể đi đến đó để thổi? Đại phu nhân đáp lời, ngay ngày mai. Nhà cô ở đâu? Sáng mai ta sẽ cho ngựa đón cô đến nhà. Sáng sớm Wanda nhẹ nhàng thức dậy, đi ra cửa. Ôi, chiếc xe ngựa đã chờ nàng ở đó, thấy cô người đánh ngựa vội nói. Mời cô lên xe ngựa, chúng ta khởi hành khỏi muộn. Xe ngựa dừng lại, người đánh xe ngựa mời cô xuống ngựa. Trước mặt cô là một dinh phủ rộng lớn, long lánh vô cùng đẹp. Quân lính canh gác nghiêm trang hai bên cửa, nô tỳ qua lại vô vàn. Wanda nghĩ chắc đây là phủ của đại quan lớn trong triều, phải cẩn thận không mất đầu như chơi. Wanda đi theo một cô hầu gái dẫn đường. Vòng vành một hồi, Wanda nhìn thấy trong phòng có một vị phu nhân đang ngồi, chờ cô với một mâm thức ăn thịnh soạn đã được chuẩn bị sẵn. Wanda đến bà nói, ta đã chuẩn bị thức ăn sáng cho cô mời đi rồi ta nói chuyện. Nhìn mâm thức ăn toàn sơn hào hải vị, cô chưa từng ăn bao giờ. Wanda liền hỏi, mâm này bà chuẩn bị cho mình tôi sao? Sao tôi ăn hết được? Phu nhân cười nói, cô ăn được bao nhiêu tùy cô. Đang đói bụng phải đi từ sớm chưa ăn uống gì, trước mâm cỗ quá hấp dẫn, lại sợ ăn không hết bị trách phạt. Wanda cố gắng ăn thật nhanh, thật nhiều. Cô ăn gần hết mâm cỗ, khiến ai trông thấy cũng há hốc miệng. Bà phu nhân nghĩ bụng khả năng ăn của cô gái này thật không tệ. Ăn xong, Wanda liền hỏi, dạ thưa phu nhân, tôi ăn đã no rồi, bao giờ tôi có thể bắt đầu thổi sáo đây? Phu nhân liền dẫn cô đi sang một phòng ở gần đối diện cung chính. Bà nói, ta không phải là người muốn nghe cô thổi sáo, mà ta muốn cô thổi cho con trai ta nghe, cậu ấy đang ngồi ở đằng kia. Đập vào mắt Wanda là một cậu trai trẻ khoảng 17 tuổi, nhìn dáng vẻ khôi ngô, tuấn tú nhưng mặt mày ủ rũ. Khi những công tử, tiểu thư trong phủ thì đang tập trung nô đùa, nói chuyện tíu tích, thì cậu ấy lại ngồi một mình ở trong phòng, nhìn ra như một pho tượng không biểu cảm gì. Đấy là cậu con trai duy nhất của ta, công tử khi sinh ra thì rất khôi ngô, tuấn tú,
Chồng ta đã rất hạnh phúc, nhưng buồn thay cậu ấy càng lớn càng im lặng, hờ hững với mọi thứ, không nói không cười, không biểu cảm gì trên khuôn mặt. Hàng ngày đến giờ học văn võ, cậu cũng qua ngồi học rồi về. Không viết chữ, không luyện tập, chỉ ngồi nhìn xong về, nhốt mình trong phòng. Thường ngày khi các công tử, tiểu thư đùa vui, chạy nhảy trong phủ vui vẻ, thì nó chỉ chui vào phòng sách đóng cửa ngồi co ro trong đó. Thỉnh thoảng cậu ra ngoài cậu còn bị các công tử tiểu thư khác chọc ghẹo, gọi là cậu câm ra kìa chúng mày ơi. Chúng dây quanh trưởng công tử lôi kéo và cười khoái chí. Từ nhỏ đến giờ không một ai muốn chơi với cậu rất cô đơn. Ta muốn cô có thể dùng tiếng sáo làm cho con ta có thể cảm thấy hạnh phúc hơn. Wanda hỏi sao bà nghĩ cậu ấy thích nghe tiếng sáo. Con trai ta có nuôi một con sáo, mỗi khi nó cất tiếng hót là cậu lại chạy ra đứng nhìn. Ta nghĩ cậu rất thích tiếng chim. Tiếng sáo của cô khi cất lên giống như tiếng chim hót, cậu sẽ thích. Mỗi khi nhìn con của các tiểu thiếp trong phủ chạy nhảy, nô đùa, mà ta không khỏi chạnh lòng. Tuổi già sau này ta chỉ có thể dựa dẫm vào trưởng công tử, mà con ta lại như thế. Ta vốn là vợ cả, mà không bằng bọn họ. Bà mời Wanda ra ngoài vườn hoa, gần nơi trưởng công tử ở, rồi nói, cô có thể bắt đầu ở đây. Wanda cầm cầy sáo lên, bắt đầu cất tiếng sáo du dương của mình lên. Chú chim trong lồng của trưởng công tử bỗng cất lên hót líu lo theo. Bỗng công tử đứng dậy khỏi ghế đi theo tiếng sáo ra vườn hoa. Cậu lại gần nơi Wanda đang thổi, cậu ngồi xuống ghế gần đó say sưa nhìn Wanda thổi sáo. Được 5 phút cậu lăn ra ngủ trên ghế, không nghe Wanda thổi nữa. Thấy con ngủ vị phu nhân lấy chăn đập cho con nhẹ nhành để cậu ngủ say sưa, ai làm gì cũng không biết. 3 ngày liên tiếp như thế, cứ cô cất tiếng sáo lên là cậu ta lại lăn ra ngủ tới chiều, có khi ngủ tới tối, ngủ say như chết, lay gọi không dậy, quá lo lắng thấy có vẻ không ổn. Bà phu nhân đưa cho cô một xấp tiền, cho xe ngựa chở cô về, nói cô bữa sau không phải đến nữa. Wanda thở dài, nhưng trong bụng cũng mừng thầm, thoát khỏi đây cũng là điều may mắn. Wanda về đưa tiền cho mẹ Wanda vô cùng vui mừng. Sao con có thể kiếm được nhiều tiền thế? Ta có đủ tiền mua thuốc cho bà rồi, mai con đi tiếp đi. Wanda, người ta không thuê con nữa, con sẽ ra quán giúp mẹ rửa chén nhé. Quán bữa nay không cần con ra quán rồi người ta lại quậy không cho mẹ bán, con đi tìm việc khác đi. Wanda đi lang thang trên phố tìm việc. Cô xin việc ở đâu đều bị tên phú hào đến quậy, không ai dám nhận cô. Wanda, tôi sẽ cho cô toàn quyền trong nhà, tôi sẽ cho cô rất nhiều vàng bạc, nhưng cô vẫn không thèm để ý hắn. Hắn mê mẩn sắc đẹp của Wanda, hàng ngày cứ theo cô lẻo đẻo. Ngày này qua ngày nọ cô cứ đi lang thang trên phố mà không tìm được việc làm. Trưa đến cô lại ngồi dưới gốc cây cổ thụ ở đầu thị trấn, đối diện cây cổ thụ có một quán ăn, cô ngồi thổi sáo ở đó. Một hôm đang ngồi thổi sáo, tên phú hào xuất hiện, hắn nói đàn em tụi bay bắt Wanda về cho tao. Cả lũ chọc súng lại xung quanh Wanda. Cô tức giận quay sáo một vòng, mấy tên đầu chọc mặt mũi lại toe tét bỏ chạy. Chúng còn quay lại nói cô nhớ đấy, ta vẫn còn đến tìm cô. Ngày nào cũng thế, đi tìm việc làm không được, trưa đến cô lại về dưới gốc cây nghỉ mát rồi thổi sáo. Từ khi cô đến quán ăn đối diện ở gốc cây cổ thụ ngày càng đông khách, phát hiện ra tiếng sáo du dương của cô gái đã làm cho rất nhiều người đến quán mình ăn, nên ông chủ đã dội ra mời cô gái ngồi dưới gốc cây thổi sáo vào thổi sáo mỗi buổi trưa cho quán mình, và ông trả tiền công cho cô. Tìm được việc làm cô dội về khoe với mẹ, nhưng cô lại nghe mẹ đang than thở sau quán của nhà mình bữa nay càng ngày càng ít khách. Không biết khách đi đâu hết rồi. Sáng hôm sau bà đi tìm hiểu, bà phát hiện ra quán ở trên đầu thị trấn ngày xưa rất ít khách, mà bây giờ khách vào nườm nượp, khách của bà lại kéo đến đấy ăn hết, còn quán bà thì vắng tanh. Bà vô quán tìm hiểu thì mới biết cô con gái của bà đang thổi sáo tại trong quán đó. Bà tức giận lôi con gái về mắng cho một trận. Tại sao con lại vào quán đó làm việc? Ta có mối thâm thù không đội trời chung với nhà họ, họ đã kéo hết toàn bộ khách quán nhà mình đi. Bắt đầu từ ngày mai con không được đến đó làm việc nữa. Sáng hôm sau, Wanda đến quán ăn nọ và xin thôi việc, cô lại trở về nhà không biết làm gì. Mỗi khi buồn cô lại vô rừng ngồi nghe những chú chim hót líu lo rồi thổi theo chúng. 3 năm thấm thoát trôi qua, một buổi sáng thức dậy, cô gái phát hiện có một cỗ xe ngựa đứng trước cửa nhà mình. Khi thấy cô bước ra, người đánh ngựa vội vàng chạy đến mừng ríu rít gọi Wanda. Tôi đã chờ cô ở đây lâu lắm rồi,
tại vì trưởng công tử của chúng tôi đang bị bệnh rất nặng. Quan Đa nghe nói thế cũng chạnh lòng. Thôi vậy tôi sẽ đến thử một lần thôi xem sao, nhưng tôi không chắc là sẽ có thể giúp được cho trưởng công tử nhà các người đâu. Nói rồi cô gái lên xe cùng người đánh xe đến phủ của đại phu nhân. Khi thấy cô đến, đại phu nhân mừng rỡ chạy ra đón cô. Bà nói với cô rằng cô hãy giúp công tử của ta. Ta đã mời những lang y giỏi nhất trong và ngoài thành cả nước để chữa bệnh cho trưởng công tử, nhưng không một ai có thể chữa được. Đã mấy ngày nay trưởng công tử không ăn, không uống, không ngủ, chỉ có ôm đầu nhăn nhó. Thuốc gì cũng không thể giúp công tử ngủ được. Cô gái nói vậy để tôi thử xem. Nói rồi cô gái cầm chiếc sáo lên và bắt đầu thổi. Tiếng sáo nghe du dương êm dịu khiến mọi vật đang xôn xao dường như vững lặng. Tiếng sáo cất lên được khoảng 5 phút thì trưởng công tử lại lăn ra ngủ. Thấy con chợp mắt được, bà mừng rỡ và nói với cô gái: nếu con ta khỏi bệnh, ta sẽ thưởng hậu hĩnh cho cô. Cô hãy ở lại đây giúp ta vài ngày cho trưởng công tử khỏi bệnh hẳn, rồi ta sẽ cho xe ngựa chở cô về. Cô đã có lòng tốt thì cô hãy làm tốt cho hết nghĩa. Suy nghĩ một hồi, cô đồng ý ở lại. Công tử ngủ một giấc ngon lành dậy. Thấy trưởng công tử đỡ cô gái xin phép cáo về. Còn trưởng công tử đầu hết đau và cậu lại trở lại như xưa, vẫn lầm lì, không nói không cười. Được một ngày cậu lại bị đau lại. Đại phu nhân lại vội vã mời cô đến. Hằng ngày mỗi khi hoàng hôn buông xuống, cô lại ra ngoài vườn hoa và ngồi bắt đầu thổi những bài hát, bài nhạc mà mình yêu thích. Mỗi khi cô thổi sáo thì trưởng công tử lại sang ngồi cạnh và liêm diêm ngủ. Từ ngày cô đến, trưởng công tử cũng đỡ bận đau đầu. Cậu lại đi học và đến luyện võ hàng ngày. Để con bớt cô đơn, bà đại phu nhân đặt cách cho cô luôn ở bên cạnh trưởng công tử. Thế là hàng ngày trưởng công tử đi học, cô đều ngồi cạnh bên để chăm chú lắng nghe thầy giảng. Khả năng ghi nhớ Wanda khiến tất cả mọi người đều phải rất ngạc nhiên. Cô tỏ ra rất thông minh. Wanda cảm thấy đam mê học vô cùng. Và hàng ngày Wanda còn chăm chỉ ngồi vào kho kinh thư của phủ đa nhân để đọc. Cô cảm thấy có rất nhiều điều thú vị mà cô đam mê. Cô cùng trưởng công tử hai người chăm chỉ đọc sách. Những giờ cô thổi sáo thì trưởng công tử lại luyện kiếm. Thấy con tiến bộ, đại phu nhân rất vui. Bà coi Wanda như một báu vật. Cô còn dạy trưởng công tử thổi sáo. Tuy không nói được, nhưng trưởng công tử lại có thể thổi thành bài sáo hoàn thiện. Hàng ngày nghe tiếng sáo của trưởng công tử, Wanda cảm thấy thích thú. Sắc mặt cử chỉ của cậu có phần nào thay đổi. Tuy không nói chuyện nhưng sắc mặt của trưởng công tử trở nên ngày càng vui vẻ hơn. Một hôm cô vô tình nghe được hai vợ chồng đại quan nói chuyện với nhau rằng trong triều nước Kim bên cạnh là một đất nước hùng mạnh. Con gái của ông ta đã lớn tuổi mà chưa thể gả chồng, bởi cô gái này nổi tiếng chua ngoa, không một ai muốn lấy cô ta. Nhưng chúng ta mới nhận được thư mời liên hôn của nước Kim. Từ chối thì không được, mà liên hôn thì cũng không tìm được ai thích hợp. Nhà vua thì đã già rồi mà lại không có con trai. Các dương quan quý tộc trong triều thì cũng không có ai có con đang ở lứa tuổi thành thân mà độc thân. Tính đi tính lại, cũng không ai muốn lấy cô công chúa này. Mọi người chỉ định cho ta, hiện tại trưởng công tử là người thích hợp nhất. Tuy không nói không cười, nhưng nhìn dáng vẻ khôi ngô tuấn tú, thanh thoát của trưởng công tử, chắc công chúa nước Kim sẽ không từ chối. Khi lấy về, biết con trai ta vừa bị câm vừa bị điếc thì liên hôn cũng đã thành công. Đây sẽ là một lợi thế cho đất nước của mình. Trọn vẹn một công đôi việc. Trưởng công tử ta sợ cũng không ai muốn lấy. Giờ gặp mối này coi như cũng là may mắn. Còn 2 ngày nữa là nước Kim bắt buộc phải trả lời. Chắc ta phải chấp thuận theo, không còn cách giải quyết nào khác. Con trai ta vốn câm điếc mà lấy được công chúa thì cũng không khác gì được chắp thêm đôi cánh. Sau này chúng ta cũng không phải lo tương lai cho nó sẽ trở thành phò mã của nước Kim thì cũng không ai dám động vào phủ của chúng ta. Chúng ta sẽ có được ngồi bảo vệ chắc chắn. Hai vợ chồng đại quan bàn nhau đồng ý hôn sự này và gọi trưởng công tử đến để thông báo mối lương duyên mà đã được hoàng thượng chỉ định sẵn này. Cậu đành ngậm ngùi quay về phòng buồn bã. Lần đầu tiên Wanda thấy cậu rớt nước mắt. Cô thấy thương trưởng công tử nhưng không biết giúp như thế nào. Thấy trưởng công tử ngày càng ủ rũ, không còn niềm vui thổi sáo, múa kiếm đọc sách như mọi ngày. Cô nói người không muốn trở thành người liên hôn, người có thể từ chối, cớ sao lại ủ rũ như vậy. Phụ mẫu của người rất thương người cơ mà, cứ thử nói xem sao, đi tôi nói giúp cho. Cô kéo trưởng công tử lại trước mặt hai vợ chồng đại quan, ấm ức nói thay trưởng công tử.
Bẩm đại nhân và phu nhân, tôi có chuyện quan trọng muốn nói. Hai người đồng ý liên hôn, nhưng có biết ý của trưởng công tử chưa? Hai vợ chồng đại phu nhân ngơ ngác, hỏi lại cô gái, ý cô muốn nói là trưởng công tử không đồng ý sao? Ha ha. Thế bây giờ nó không lấy công chúa nước Kim thì nó lấy ai? Ai mà đồng ý lấy nó làm chồng? Ta có thể sẽ suy nghĩ lại. Không biết trả lời sao để cứu trưởng công tử. Hoàng đa nói tôi đồng ý lấy trưởng công tử. Ông bà hãy hủy liên hôn đi. Nói dứt lời thấy trưởng công tử lúc bấy giờ nhìn đăm đăm vào mình, khiến cô cũng phải ngại ngùng. Đại phu nhân hỏi, cô sao? Bà ôm bụng cười không trả lời. Cô đưa trưởng công tử về đi, chuẩn bị làm phò mã. Quan đa cũng ủ rũ đi ra, đang tần ngần không để ý cô dấp giấy, ngã ra nhờ trưởng công tử đỡ kịp. Hai người nhìn trầm trầm nhau. Ủi, nãy không biết sao để giúp công tử, nên tôi nói liều, chứ tôi biết sao tôi xứng với công tử. Công tử ôm lấy cô một lúc như không muốn mất cô. Sáng hôm sau, cô gái được đại phu nhân gọi vào và nói, trưởng công tử chuẩn bị làm phò mã của nước Kim. Công tử chuyển vào hoàng cung để liên hôn với nước Kim hùng mạnh, từ nay về sau cô không cần phải ở đây để thổi sáo nữa. Ta sẽ trả tiền cho cô và cho xe ngựa đưa cô về. Cô cũng không cần chia tay trưởng công tử, ta sẽ nhắn lại giúp cô. Cô thu dọn đồ đạc bước khỏi dinh phủ, tự nhiên thấy quyến luyến nơi này. Quan đa quay lại nhìn lại một lần, cô bắt gặp ánh mắt của trưởng công tử đang đứng nhìn cô đăm đăm, thổi sáo. Cô đứng nhìn công tử một lúc như lưu luyến, cảm thấy sắp mất đi một thứ gì đó vô cùng quý giá. Quan đa vừa bước về nhà, mẹ Quan đa mừng rỡ và đã chờ cô từ cổng. Bà nói mẹ chờ con đã mấy ngày nay rồi. Con vô nhà đi, có chuyện này mẹ muốn nói với con. Đại phú hào ở đầu thị trấn muốn lấy con làm thiếp. Ông ta có của ăn, của để. Ông ta hứa nếu con về nhà đấy làm thiếp, ông ta sẽ để cho mẹ một tiệm vải sầm uất nhất thị trấn. Mẹ biết ông ấy là một tên bợm chợ, sao mẹ lại còn gả con vào đấy? Con bé này không lẽ mẹ lại muốn hại con sao? Mẹ cũng chỉ muốn tìm cho con một nơi tốt đẹp, giàu có để con an nhàn tấm thân sau này thôi. Không, con không lấy hắn ta đâu, thà con không lấy chồng. Mẹ đã quyết rồi, con không được cãi. Từ nay về sau không vô phủ đại quan nữa, mà ở nhà chuẩn bị ngày lành người ta sẽ đến đón con. Chờ mẹ đi báo, tuyệt đối không được rời khỏi nhà đấy. Chị hai ơi, sao mẹ lại đổi ý vậy? Tại sao mẹ lại gả em qua bên đấy? Em đâu có thích tên đại phú hào đáng ghét đấy đâu. Hắn ta vừa già, vừa xấu xí, ai mà muốn lấy chứ? Em không biết đấy thôi, những ngày em không có nhà, bà bị ốm, mẹ không có tiền nên mẹ đã lấy tiền của hắn để mua thuốc cho bà. Bây giờ mẹ nợ tiền hắn, nếu như em không đồng ý lấy hắn, mẹ sẽ không có tiền trả nợ đâu. Hắn còn mang rất nhiều sính lễ đến nhà mình, gồm cả một hộp vàng, bạc đấy. Mẹ sẽ không cho em từ chối đâu, mối này em bắt buộc phải lấy đấy. Lát sau mẹ về bà nói ngay ngày mai phú giả sẽ đến đón con. Đây là đồ cô dâu đã chuẩn bị sẵn cho con hãy chuẩn bị đi. Quan đa nằm suy nghĩ bây giờ trốn cũng chẳng xong, mẹ đã lỡ nhận tiền của người ta rồi. Chi bằng ngày mai rồi tính. Ngày mai cô khoác lên trên người bộ giấy đỏ cô dâu, buồn rầu ngồi chờ lên kiệu hoa. Khi kiệu hoa đến cửa đón cô buồn bã bước lên kiệu. Đi được một đoạn cô liền nhảy xuống xe ngựa, núp vào một gốc cây, chờ bọn tay sai tên trọc đi lấp. Đi được một đoạn bọn chúng thấy kiệu nhẹ, chúng nó nhìn vào trong thì không thấy cô. Chúng liền hô hào nhau đi tìm. Chúng quay trở lại phát hiện cô đang lò dò đi ra. Chúng xông đến để bắt cô lại dùng cây sáo tung một vòng khiến bọn chúng mặt mày te tét, rồi cô chạy, bọn chúng đuổi theo. Cô phát hiện có một cỗ xe ngựa, cô lật đật chui vào. Trong cỗ xe đó cũng đang có một cô dâu ngồi mặt mày ủ rũ. Hỏi ra, cô dâu đấy chính là công chúa nước Kim, đang bị đưa qua để kết hôn cùng trưởng công tử. Cô ta cũng buồn rầu sướt mướt. Cô ta nói, tôi vốn đã có người yêu nhưng thân phận chàng ấy thấp bé, cha tôi đã không đồng ý gả tôi cho chàng ấy. Vậy để tôi thay cho cô, tôi cũng đang cần chạy trốn. Cô vẫn cứ tiếp đóng vai là công chúa, rồi công chúa rỉ vào tai cô vài điều, để cô khỏi bị phát hiện ra. Rồi cô vui vẻ nhanh nhảu xuống khỏi kiệu hoa, nhảy lên ngựa người yêu cô đang chờ. Hai người cùng cao chạy xa bay, để lại Quan Đao một mình trong kiệu hoa. Khi kiệu hoa chạm đến khung thành, người ta đưa cô vào một căn phòng, hồi hộp, lo lắng nhưng đã đâm lao thì phải theo. Cô nhìn thấy một chàng trai khôi ngô tuấn tú, khoác trong mình bộ đồ màu đỏ làm chú rể, nhưng mặt mày ủ rũ bước vào phòng như một cái xác không hồn, không buồn nhìn ai cả.
Cô liền gọi trưởng công tử, nghe giọng quen công tử liền ngước lại nhìn anh ta cũng không thể tin vào mắt mình. Anh nghĩ ta đã nhớ cô ấy quá nên mờ mắt chăng? Không phải công tử nhìn nhầm đâu, chính là Wanda đây. Công tử mừng quá ôm lấy cô. Tại sao cô lại ở đây? Tôi cứ nghĩ cả cuộc đời này sẽ không bao giờ gặp lại được cô nữa. Wanda hứa với tôi đừng rời xa tôi nữa. Trưởng công tử người ôm tôi quá chặt rồi, bỏ tôi ra, tôi đâu có phải là cô dâu của trưởng công tử đâu. Trưởng công tử nói trong giây phút này, giờ ta chỉ biết cô là cô dâu của ta, hay là cô đổi ý, cô không đồng ý lấy ta nữa. Không phải cô đã từng nói là sẽ đồng ý lấy ta sao? Tôi không cho cô nuốt lời đâu. Khoan đã, tôi sợ mình không xứng với công tử, mà tôi đang là một cô dâu đóng thế. Rồi không biết mọi chuyện sẽ ra sao. Công chúa nước Kim vốn đã có người yêu, và cô ấy đã cao chạy xa bay cùng người yêu của mình. Trưởng công tử lại ôm cô vào lòng. Cô dâu ta mong đợi là nàng, không phải cô ấy. Giờ ta sẽ đấu tranh để giữ lấy nàng. Nàng cứ yên tâm dựa vào ta sẽ bảo vệ cho nàng. Nãy giờ mừng quá, bao lâu nay bên cạnh công tử, ta chưa bao giờ nghĩ người bị câm điếc cả. Lúc nào ta cũng nghĩ chàng là phiên bản hoàn chỉnh nhất, nên ta quên mất. Tự nhiên cô phát hiện ra trường công tử đã nói rất rõ ràng không còn câm điếc nữa. Không để cô phải hỏi, công tử nói đây là một bí mật mà bao lâu nay ta cũng không biết nói cùng ai. Khi ta lên ba, mẹ ta vốn không phải bị bệnh nặng mất như bà đại phu nhân từng nói. Bà ấy vốn là một phụ nữ độc ác. Bà ta đã hại mẹ ta, rồi nhận nuôi ta để bước lên ghế đại phu nhân. Bà ta đã bỏ thuốc độc vào ly nước uống của mẹ ta, chính mắt ta đã nhìn thấy. Nhưng với khả năng của một đứa trẻ 3 tuổi, ta không cứu được mẹ ta lúc ấy đã ra hiệu cho ta phải trốn yên ở đó. Khi mẹ ta chết, bà ta và cha ta đã tuyên bố rằng mẹ ta bị bệnh nặng mà chết. Vẻ mặt hiền lành, lo lắng hàng ngày mà cô thấy, đấy là hoàn toàn là giả mạo. Bao nhiêu lâu nay, vì không muốn nhận kẻ thù làm mẹ, nên ta vẫn luôn giả câm giả điếc để không phải gọi bà ấy là mẹ. Nay nhờ vào mối hôn sự này, bà ta đã được nhận rất nhiều vàng bạc và củng cố địa vị vững chắc của mình. Nghe sự việc thấy thương, trưởng công tử vô cùng cô ôm cậu. Hai người cùng ôm chặt lấy nhau trong sự xúc động hạnh phúc. Đến ngày phải trở lại về nước Kim, trưởng công tử cùng Wanda lên ngựa, hai người cùng phi một nước. Họ đi qua những cánh đồng, những làng quê, và cuối cùng họ cũng đến được nữ Kim. Đến cung thành nước Kim, vua nước Kim đã chuẩn bị một bữa yến tiệc hoành tráng để thiết đãi công chúa và phò mã trở về. Nhưng càng nói chuyện nhiều thì càng dễ lộ. Một ngày ông hỏi lại những câu chuyện ngày thơ. Wanda không trả lời được. Ông phát hiện ra Wanda là công chúa giả mạo. Ông liền hỏi, con hãy nói thật đi, con không phải là công chúa của ta. Con là ai? Lúc này đành khai thật. Ông vua Kim lại hỏi dồn đe, bố mẹ con còn sống không? Cô trả lời, dạ mẹ con còn sống, con còn có chị hai nữa. Vẻ mặt ông thể hiện một chút thất vọng. Ông nói, con cho ta xem vai trái của con. Vai trái có một vết bớt đỏ hình ngôi sao hiện rõ ràng. Nhà vua giật mình, nói không lẽ chính là con gái của ta đã thất lạc nhiều năm trước. Nhà vua cho người đi tìm công chúa về, một mặt cho người đến mời gia đình của Wanda đến hoàng cung. Lúc này bà kể, khi xưa còn trẻ, có một lần đang ra chợ bán, thì bà phát hiện ra có một bà già đang ôm một đứa trẻ. Nhìn phong cách ăn mặc của bà ấy không phải người ở vùng này. Bà ấy đang bị thương rất nặng và ôm đứa trẻ đưa cho tôi. Bà ấy có dặn dò hãy chăm sóc cô bé này cẩn thận, rồi sẽ có người quay lại tìm cô bé. Nhưng nhiều năm trôi qua, không thấy ai đến nhận cô bé. Khi cô ấy đã đến tuổi lấy chồng, tôi cũng đành phải gả chồng cho cô ấy. Giống như bao người phụ nữ khác, không lẽ cô ấy lại là con của ngày? Dì vua cười trong hạnh phúc. Khi xưa ta còn trẻ, còn chinh chiến ngược xuôi. Khi đó vợ ta mang thai và sinh ra được hai cô công chúa xinh xắn. Rồi không may, vợ ta bị bệnh qua đời. Khi qua đời, vợ ta có giao cho cô hầu gái chăm sóc hai cô bé. Nhưng cô hầu gái vì chiến tranh loạn lạc, cô đã để lại một cô bé cho một bà hầu gái khác, còn cô chỉ ôm một đứa. Và cô bé đó chính là công chúa hiện nay. Còn cô bé mà bà già ôm đi đã bị thất lạc từ lâu, vì hồi chiến tranh xảy ra. Đất nước Kim đang loạn lạc, họ đã ôm con ta qua đất nước bên đó để lánh nạn. Sau khi ta chinh chiến thành công, đất nước Thái Bình chỉ thấy mỗi cô hầu gái trẻ ôm công chúa về. Còn bà hầu gái lớn tuổi đã không thấy quay trở lại. Trước khi mất, vợ ta có dặn dò ta sau này phải tìm cho được hai đứa con gái. Hai đứa sinh đôi và cả bên tay trái đều có bớt ngôi sao màu đỏ. Vậy con chính là con gái của ta. Và trưởng công tử lại trở thành phò mã.
gia đình của Quan Đa cũng được cấp cho một dinh phủ lớn giàu có. Cung thành lại vui vẻ mở một yến tiệc lớn ăn mừng tìm lại được công chúa, và ông cho người đi tìm công chúa đang phưu bạt ở đâu về. Nhưng công chúa trả lời cô yêu thích tự do, cô không muốn cuộc sống gò bó trong hoàng cung nên cô đã không quay trở về. Trong khung thành còn chỉ có duy nhất Quan Đa là công chúa con vua. Ông bắt đầu cho cô luyện văn học võ, nhưng học đến đâu cô ghi nhớ đến đó và tỏ ra cực kỳ thông minh. Ông nghĩ đây chắc cũng là do trời sắp đặt. Quan Đa có mệnh thiện tử, về già ông nhường ngôi vị cao nhất của mình cho con gái, nhưng Quan Đa lại không muốn làm vua, và cô đã nhường ngôi vị đó cho chồng mình. Bấy giờ trên ngôi vị cao nhất, hoàng thượng cũng chỉ yêu thương một mình Quan Đa đến cuối đời. Biết bao cung tần mỹ nữ được tặng đến, anh đều khéo léo từ chối. Họ cùng nhau cai trị vương quốc của họ hung mạnh. Người dân muôn nơi được thái bình, làm ăn thịnh vượng, đi đến đâu người dân cũng ca tụng và biết ơn vị vua mới trị vì đất nước.